giáo đường mời gọi ta đến với Chúa. Chúa luôn mời gọi ta đến với Ngài sớm hơn. Bằng lời nguyện xin công đoàn dâng lên Thiên Chúa, hợp với linh mục ta cùng hiệp lễ tạ ơn. Hôm nay đây giao đường vang tiếng chuông ngân, thánh lễ cũng đã tạm dừng bởi vì dịch corona. Xin Chúa thương cho đại dịch mau chấm dứt, tiếng chuông vang trở lại, cộng đoàn dâng lễ Ngài ơi. Chúng con khấn cầu nguyện Ngài xin hãy ghé mắt, xót thương loài người đang khốn khó và khổ đau. Giữa ngàn biển khơi thuyền đời con bao sóng tố, Ngài thương đợi nhìn cho dịch bệnh biến thật mau. Hôm nay đây giao đường vang tiếng chuông ngân, thánh lễ cũng đã tạm dừng bởi vì dịch corona. Xin Chúa thương cho đại dịch mau chấm dứt, tiếng chuông vang trở lại, cộng đoàn dâng lễ Ngài ơi. Chúa giáo đường mời gọi ta đến với Chúa. Chúa luôn mời gọi